Có một điều rất lạ ở cao nguyên đá Đồng Văn. Người ta không dặn nhau tránh thú dữ, không dặn nhau tránh vực sâu. Họ chỉ dặn một điều duy nhất: đừng ở lại khi sương bắt đầu xuống. Vì khi sương phủ kín cao nguyên, có những con đường quen thuộc sẽ biến mất. Ban ngày, cao nguyên đá Đồng Văn trải ra như một mê cung bằng đá. Những dãy núi tai mèo sắc nhọn, những thung lũng sâu hun hút, những con đường mòn chỉ vừa một người đi. Tất cả đều rõ ràng. Nhưng khi mặt trời lặn, nhiệt độ hạ xuống rất nhanh. Sương từ dưới thung lũng bắt đầu dâng lên, không ào ạt mà chậm rãi, như có ai đó đang kéo một tấm màn trắng khổng lồ qua từng triền đá. Người già trong bản kể rằng cao nguyên này từng là biển. Đá ở đây không chỉ là đá, nó là ký ức của hàng triệu năm bị nén lại. Và khi sương xuống, ký ức ấy thức dậy. Có một câu truyền miệng: đá không giữ chân người, nhưng giữ lối người đi. Có những người đi nương về muộn, sương phủ dày đến mức không thấy nổi bàn tay. Họ bước theo con đường quen thuộc, nhưng đi mãi vẫn không thấy nhà. Sáng hôm sau, họ được tìm thấy, chỉ cách bạn chưa đầy một quả đồi. Ở Đồng Văn, bạn không lạc vì địa hình khó, bạn lạc vì mọi thứ quá giống nhau. Trong sương, mỗi mỏm đá đều như nhau, mỗi lối mòn đều dẫn về một nơi vô định. Âm thanh bị bóp méo, tiếng gió va vào đá nghe như tiếng ai đó gọi tên mình từ rất xa. Và khi bạn quay lại, bạn không chắc người đi phía sau vẫn còn ở đó. Nhiều người nói đó chỉ là ảo giác vì lạnh và thiếu phương hướng. Nhưng người bản địa thì tin cao nguyên chỉ cho bạn thấy đường khi bạn đủ tỉnh táo để tôn trọng nó. Có một điều kỳ lạ: những ai từng lạc trong sương ở Đồng Văn đều kể cùng một cảm giác. Không phải sợ hãi, mà là một sự trống rỗng rất sâu. Giữa biển đá hàng trăm triệu năm tuổi, con người bỗng nhỏ bé đến mức không còn nghe thấy chính suy nghĩ của mình. Có lẽ vì thế, người ta mới gọi nơi này là cao nguyên đá. Không chỉ vì đá nhiều, mà vì cảm xúc ở đây cũng sắc lạnh như đá. Sương tan, ánh nắng sớm chiếu xuống. Khi mặt trời lên, mọi con đường lại hiện ra. Mọi thứ trở về bình thường như chưa từng có điều gì xảy ra. Nhưng nếu bạn hỏi những người từng ở lại quá lâu, họ sẽ chỉ cười và nói một câu rất nhỏ: Đồng Văn đẹp nhất khi có sương, nhưng cũng thật nhất khi sương tan. Nếu một ngày bạn đến cao nguyên đá Đồng Văn, hãy thử đứng lại khi sương bắt đầu xuống. Đừng đi vội, đừng nói gì, và lắng nghe.